Chào anh chị và các bạn thân mến. Bún cá là một món ăn ngon, dễ ăn. Nước lèo thì trong, thơm lừng luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho vào tô và dùng thôi. Và có rất nhiều cách nấu bún cá. Chẳng hạn như bún cá Hà Nội, bún cá miền Trung, rồi bún cá miền Tây, vân vân, rất là nhiều. Đấy, bún cá miền Tây này anh chị ơi, ngon chưa nè. Bún cá miền Tây là có cá, có rau đắng, kèo lèo, bông súng. Ăn rau sống là ngon nhất luôn á. Cá này chấm với nước mắm me hồi mà em pha đó, tuyệt vời luôn. Cá thơm, miếng thịt cá thì chắc mà thấm gia vị, có cái độ dai nha, ngon cực kỳ luôn anh chị ạ. Và đặc điểm của cái món bún cá này thì nó cần phải có cái ngải bún này nè, thì nó mới có một cái hương vị đặc biệt và rất là thơm, nó hợp lắm. Ở trong miền Nam như ở Sài Gòn đó thì các chợ người ta đều có bán, rất là dễ mua. Em có một con cá lóc đã làm sạch và phi lê ra. Chúng ta sẽ lấy cái phần thịt ra thịt, xương ra xương ha. Cá mua về thì anh chị cạo rửa sạch với muối ha. Rửa cho thật sạch rồi hãng phi lê ra. Phi lê ra rồi thì mình không có rửa lại nữa. Bây giờ thì anh chị cắt ra và chúng ta đi ướp gia vị. Cái đầu cá thì em để nguyên như thế này. Đây là 800g cá đã phi lê rồi nè, tính thành phẩm anh chị nhé. Và đây là những cái gia vị em đã chuẩn bị để ướp cá. Em dùng 3g muối, 1/2 muỗng cà phê, 2 muỗng cà phê đường, 10g, 1/2 muỗng cà phê bột ngọt, 3g, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay, 3 muỗng canh dầu phi tỏi, 1 muỗng canh nước mắm, 15g, nước mắm ngon 40 độ đạm anh chị nhé. Anh chị cho dùm em 1 muỗng cà phê bột nghệ nữa nha, hồi nãy em quên á. Bây giờ thì trộn đều lên cho thấm gia vị. Cá này bây giờ anh chị để trong ngăn mát tủ lạnh nha, và chúng ta ướp ít nhất là 2 tiếng thì nó mới thấm, cá sẽ dai và ngon hơn. Và đặc điểm của cái món bún cá này thì nó cần phải có cái ngải bún này nè, thì nó mới có một cái hương vị đặc biệt và rất là thơm, nó hợp lắm. Gừng và nghệ thì anh chị nướng cho nó vàng như này ha, cho nó vàng thơm lên. Nghệ nướng kỹ chút xíu á, thì khi mình nấu á, nó sẽ không có cái mùi hăng của nghệ, nó thơm ha. Nồi nước sôi rồi thì em cho vào đây 20g gừng, một cái xương ống heo á, nguyên cái. Thì khi mà nước sôi bùng lên rồi thì anh chị thả vào đây và chúng ta chần 15 đến 20 phút để cho cái xương nó được sạch á, thì mình nấu cái nước dùng nó mới trong. Xương ống thì anh chị chần cho em 15 đến 20 phút kể từ khi bắt đầu nó sôi bùng trở lại. Cái xương ống em chần đã được 15 phút rồi thì bây giờ em sẽ cho cái xương cá này vào đây chần luôn. Thì xương cá anh chị chần 5 đến 7 phút thôi. Xương này sau khi chần xong thì chúng ta sẽ đem đi rửa lại cho sạch. Em chuẩn bị cái nồi nước để nấu nước dùng nè. Thì cái phần nước này anh chị cứ cho ngập xương nhiều chút. Và em cho vào đây một củ hành tây nướng thơm lên, 200g. Nghệ cũng vậy, 35g nghệ đã nướng cho chín vàng nó thơm á. 25g gừng, vài trái ớt hiểm đập dập và một cây baro, lấy phần thân trắng không có lấy phần lá. 200g sả đập dập cho vào đây cho nó thơm. Anh chị đậy nắp lại để chờ cho nó sôi, chúng ta cho xương vô nha. Đã sôi rồi đây ạ.
phải sôi bùng như thế này nữa thì anh chị mới bỏ cái xương vô được nhá. Đấy, cái xương cá mình cũng cho vào đây, mình nấu luôn cho nó có cái nước ngọt và nó tạo cái mùi á. Thì bây giờ á, nó đã sôi rồi, mình cho xương vào, mình chờ cho nó sôi trở lại. Anh chị giảm lửa giùm em. Nồi nước dùng này thì anh chị hầm cho em 1,5 tiếng đến 2 tiếng nha, nó mới ra được nước ngọt. Anh chị hầm để lửa nhỏ liu riu thôi, và nếu có bọt thì anh chị hớt bọt đi ha. Trong quá trình mà hầm á, nước nó cạn thì mình thêm nước sôi vô. Thưa anh chị, đặc điểm của cái món bún cá miền Tây này thì nó phải có mắm lóc. Thì anh chị có thể mua cái người ta xay sẵn ra mình làm cũng được, hoặc là cái nguyên con như thế này về mình xay ra. Mắm lóc nấu mới ngon anh chị nhá, mà không có thì anh chị tạm cái mắm cá linh thì cũng được, nhưng mà nó không có đúng với cái món này anh chia sẻ này. Đây mắm cá thì anh chị xay ra cho nó nhuyễn như thế này, rồi chúng ta sẽ cho vô nấu lên ha. 600 ml nước em dùng để nấu mắm cá lóc á, thì em cho vào đây 3 nhánh sả nhỏ nè, và em dùng 60 g mắm lóc anh chị nhé. Mắm cá lóc này anh chị nấu 7 đến 10 phút cho em, rồi sau đó thì chúng ta sẽ lược lại. Cái này em nấu được 10 phút rồi nè, bây giờ em lược qua đây ha. Và cái phần này thì anh chị để cho nó nóng ra lấy nước trong. Xương ống, xương cá cùng với những nguyên liệu nấu nước dùng đã được 1,5 tiếng rồi nè anh chị. Bây giờ em sẽ lọc, em tắt bếp đi và em sẽ lọc để lấy cái nước trong ha. Anh chị phi tỏi cho nó thơm vàng lên rồi thì mình cho ngải bún nè, gừng và ớt như là hành tím vào, xào cho thơm lên. 40 g hành tím, ngải bún thì 60 g, gừng ở đây em dùng 30 g, và cho thêm vài trái ớt hiểm nữa. Ớt này không có ớt hiểm cho sừng. Phần này thì anh chị xào cho thơm lên thôi, rồi mình cho vào trong cái nước dùng. Em thấy nó thơm rồi thì em sẽ tắt bếp nè, và cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nghệ, muỗng vơi vơi anh chị nhé. Tắt bếp rồi thì mới cho bột nghệ vô, đảo cho đều lên rồi thì cho vào cái nồi nước dùng luôn. Đây là cái nước dùng này, ở đây em lấy 3 lít nha, 3 lít hơn gì chút cũng được. Và cái nước mắm lóc này nè, em nóng cho nó trong, em chỉ lấy cái phần nước trong thôi. Cái nồi nước dùng nó bắt đầu sôi trở lại rồi nè, em sẽ nêm vào đây 15 g muối, 3 muỗng cà phê, 25 g hạt nêm, 15 g bột ngọt, và em dùng 50 g đường phèn anh chị. Em không có muốn cái vị nó ngọt nhiều nên em dùng đường phèn. Anh chị thích ngọt đậm đà thì mình dùng đường cát trắng giùm em ha. Sau khi cho gia vị vô thường mình cho hạt nêm đang sôi nó sẽ ra bọt nè, anh chị hết cái bọt giùm em á. Thì cái nồi nước dùng này anh chị nấu 15-20 phút nữa cho cái gia vị nó tan đều đi, rồi chúng ta nêm lại cho vừa ăn ha.
Cá em ướp á, em ướp mà cũng được 2 tiếng hơn á. Bây giờ thì mình chiên cho nó săn lại, nó chưa chín hẳn đâu. Chiên cho săn cho thơm lên như này nè, rồi mình cho vào trong cái nồi nước lèo luôn. Cái nồi nước dùng em nấu nãy giờ được 20 phút rồi á. Cá em chiên rồi vậy cho vào đây rồi mình nếm lại luôn ha. Đó, cái đầu cá này, ngon ghê chưa. Giờ thì em sẽ tăng cái lửa lên ha, tăng lửa lên cho nó sôi rồi nếm gia vị lại. Sôi quá rồi nè, giảm lửa này anh chị. Cái này mà mình chỉ cần chậm tay tí xíu thôi là nó đục nước á. Quá tuyệt vời luôn đó, cái vị ngọt ngọt của xương của cá đó chứ không phải là ngọt của đường đâu, nó ngon lắm, nó cái vị ngọt thanh ha, và cái độ mặn nó cũng vừa ăn rồi, không mặn quá mà cũng không có nhạt đâu. Cái hương thơm như là hành, ớt và ngải búng với gừng này nè. Bây giờ anh chị không muốn để ở trong nồi thì mình vớt ra, em sẽ để cái quả ớt lại nhìn cho đẹp ha. Nấu thêm 5-10 phút nữa cho cái cá nó chín hẳn đi ha. Cái đầu cá nó lớn đó, mình chiên chưa có chín đâu, cho nên là mình để cho nó chín hẳn cái đầu đi. Rồi thì em ra em chuẩn bị một cái tô bún ha, một lát nữa mình chan vô. Bây giờ thì em sẽ đi pha một chút cái nước mắm me để chúng ta ăn kèm với lại cá với lại rau anh chị nhé. Ở đây là 1 muỗng đường cát nè và 1 muỗng nước mắm. Cho thêm vào đây 1 muỗng nước cốt me nữa nha. Thì ở trong cái cốt me này hồi nãy em có cho chút đường với nước sôi vô, em dằm nó ra. Khuấy cho tan rồi thì anh chị cho vào đây vài lát ớt. Món bún cá miền Tây này thì chúng ta ăn kèm với các loại rau như là kè lèo nè, bông chuối, rau muống và có giá, bông điên điển, bông súng. Thì anh chị thích ăn cái loại nào chúng ta mua cái loại rau đó. Hoặc là những cái vùng miền mà không có những cái rau này thì anh chị có thể dùng với rau đắng, rau muống, bông chuối hoặc là giá. Ví dụ như ở miền Trung hoặc là miền Bắc thì em nghĩ chắc là không có bông điên điển, hoặc là có những chỗ có chỗ không. Như bông súng này thì chắc là hiếm ha. Đây là cái rau răm á, em sắc nhuyễn để lát mình rắc lên trên mặt tô bún nè. Ăn kèm với những cái loại rau thơm như là rau kinh giới, tía tô. Sẽ cho rau xuống dưới luôn để mình chan lên thì nó sẽ tái luôn đó anh chị. Bún cá thì ăn với rau đắng là rau đặt cá bún vô rồi thì anh chị rắc lên đây một ít rau răm cắt nhuyễn nè. Đấy, cá bây giờ nó chín rồi nè. Nước lèo thì trong thơm lừng luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho vào tô và dùng thôi. Đấy, bún cá miền Tây này anh chị ơi, ngon chưa nè. Bún cá miền Tây là có cá, có rau đắng, kèo lèo, bông súng. Ăn rau sống là ngon nhất luôn á. Rất vừa ăn luôn. Cá này chấm với nước mắm me hồi mà em pha đó, để nói là tuyệt vời luôn. Đó, miếng cá nó chắc nịch luôn nè. Cá thơm, miếng thịt cá thì chắc mà thấm gia vị, có cái độ dai nha. Cái nước của nó ngon lắm, vừa. Cái này ai ăn chua cho thêm chút nước me vào nữa ngon. Ngon quá anh ơi. Cái rau thì giòn giòn, nước lèo thì thơm, vị đậm đà, nó hòa quyện, nó ngon lắm luôn á. Thường thì bún cá miền Tây nó có một cái vị ngọt hơi nhiều so với những cái vùng miền khác. Đó là cái vị đặc trưng của người miền Tây. Nhưng mà nếu nó ngọt quá thì nhiều khi cá nhân của anh chị á có thể là sẽ không có thích. Cho nên hôm nay á, em nấu cái vị này là cái vị chung, không có ngọt quá. Thì nếu anh chị nào mà muốn ngọt hơn thì anh chị thêm đường dùm em ha. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video lần sau.